Xin chào các bạn, mình xin thông báo là bên mình cần tuyển thêm 20 nữ làm sản xuất và đóng gói bánh kẹo nhé. Mức lương bên mình thì nó sẽ dao động từ 8 cho đến 15 triệu tùy từng cái vị trí khác nhau. Mình làm việc tại Hà Nội. Công việc thì nói chung là đóng gói trong nhà xưởng thì khá là đơn giản thôi. Đây hôm nay mình đưa mấy lao động bên mình vào công ty để đi làm đây, đi vào để phỏng vấn và trao đổi đây. Bên mình thì luôn ở miễn phí rồi, nuôi ăn 3 bữa luôn, có chỗ ở hoàn toàn là miễn phí. Mọi người liên hệ số điện thoại trên màn hình để xin việc. Mọi người đi làm thì cứ đến bến xe Mỹ Đình alo cho mình thì mình cho xe ra đón nhá.